Mọi người có bao giờ kiểu vô tình thấy cái email thông báo thăng chức của một đồng nghiệp cùng phòng, xong ngay khoảnh khắc đó trong đầu chỉ xẹt qua đúng một câu: "Ủa, sao không phải là mình chứ?" Thật sự, nó không phải là sự ghen tị nhỏ nhen đâu anh em ạ. Nó là một cái cảm giác vô cùng rõ ràng, kiểu mình biết chắc chắn là mình xứng đáng hơn thế rất nhiều. Chào anh em, Hùng Đất đây. Hôm nay trong bài chia sẻ này, mình với anh em sẽ ngồi lại, nhâm nhi cốc cà phê và bóc trần một sự thật, một luật chơi ngầm trốn công sở, cái thứ không một trường đại học hay là một dòng cốt nào từng dạy chúng ta cả. Nào, bắt đầu nhé. Quay lại cái câu hỏi nhức nhối lúc nãy, sao không phải là mình? Anh em dân kỹ thuật chắc thấm cái này lắm. Thử nghĩ mà xem, rõ ràng mình cày bục mặt, hiểu hệ thống đến từng chân tơ kẽ tóc và luôn là cái tên bị réo đầu tiên mỗi khi server sấp. Nửa đêm bật dậy sửa bóc, có. Cuối tuần ôm máy tính, cũng có luôn. Thế là đến cuối năm, ngay cái mùa review đánh giá ấy, ánh hào quang lại gọi thêm một ai đó khác, chứ tuyệt nhiên không phải mình. Cái cảm giác hụt hẫng đó, nói thật là nó nhói, đau phết đấy. Và cái nghịch lý trốn công sở này, nó diễn ra như cơm bữa. Để mình lấy ví dụ cho anh em dễ hình dung nhé. Đây là câu chuyện thật về hai đồng nghiệp, mình tạm gọi là A và B đi. Ở một team mình từng làm chung. Họ làm cùng dự án, chịu áp lực chung một sếp và cùng trải qua 6 tháng cao điểm mệt mỏi y chang nhau. Người đầu tiên là nhân viên A. Kiểu người này thì đúng chuẩn là xương sống thầm lặng của team. Hồi đó công ty có một con hệ thống thanh toán legacy cũ rích. Anh em làm tech thì biết rồi đấy. Chạm vào mấy con hệ thống này thả đập máy còn hơn. Logic nó rối như mớ bỏng bỏng. Nhưng A lại tự nguyện nhận cái cục nợ đó. Cậu ấy cắm mặt thức trắng không biết bao nhiêu đêm để lôi ra, đập đi, xây lại toàn bộ kiến trúc. Kết quả, hệ thống chạy mượt mà, êm ru. Nhưng bù lại, sau một đống công sức khổng lồ đó, A chỉ lặng lặng đẩy code lên, rồi lầm lũi làm tiếp task khác, không một lời than thở, cũng chẳng thèm kể lể với ai. Trong khi đó, nhân vật B thì lại mang một cái vai hoàn toàn khác. Nói thật nhá, xét về chính code hay khả năng giải quyết vấn đề kỹ thuật sâu, B chẳng có gì nổi bật đâu, thậm chí là hơi mở nhạt. Suốt nửa năm đó, B chủ yếu đóng vai trò người kết nối. Tức là sao? Tức là chạy qua chạy lại giữa các phòng ban, set up mấy cái meeting để gỡ rối quy trình cho hai team đang bị tắc. Chú ý điểm này nha anh em, B không hề trực tiếp fix bất cứ một con bug nghiêm trọng nào cả. Nghe đến đây, bên A thì cày bục mặt tái thiết hệ thống, bên B thì chỉ họp hành, không code sâu. Nhưng cái ăn tiền của B nằm ở đây. B cực kỳ kiên trì với việc hiện diện. Cứ xong mỗi buổi họp, B lại quăng một cái tin nhắn dài, tóm tắt siêu chi tiết vào group chung của dự án. Nào là ai làm gì, vướng ở đâu, tuần sau A kiểm tra. Cứ thế, tuần này qua tuần khác, B liên tục đập vào mắt tất cả mọi người, từ anh em dev cho đến các sếp lớn. Rồi mùa đánh giá đến, anh em đoán xem ai được thăng chức. Không có cú tuyết nào đâu, chính là B đấy. Bất công quá đúng không? Mình biết nhiều anh em đang nghĩ như vậy. Nhưng khoan, nếu chúng ta chỉ ngồi đây và chửi cái môi trường toxic thì chẳng giải quyết được gì. Thực sự, chúng ta phải nhìn thẳng vào cái căn phòng đánh giá kín kia kìa, cái nơi định đoạt xem miếng bánh ngân sách thăng chức eo hẹp sẽ thuộc về ai. Và đau đớn thay, trong cái căn phòng đó, những người như E lại hoàn toàn vắng mặt. Ở trong phòng đó, hội đồng hỏi sếp của A một câu rất thẳng. Nửa năm qua, A làm được cái gì thực sự đột phá? Ngay khoảnh khắc đó, sếp của A đứng hình. Không phải vì sếp tôi, mà vì có một sự thật nghiệt ngã. Tổ chức vận hành bằng những câu chuyện. A đã bao giờ đưa cho sếp một kịch bản để sếp đem ra đấu tranh bảo đề mình chưa? Chưa hề. Mọi chiến công vĩ đại của A nó chỉ nằm im lìm trong mớ lịch sử commit trên GitHub thôi. Mà nói thật, có ông sếp lớn nào rảnh rỗi đi lật từng dòng commit ra xem đâu. Vậy thì kinh rễ của bi kịch này nằm ở đâu? Mình nói thẳng luôn, nó không nằm ở năng lực code hay thái độ của anh em. Nó đến từ một thứ gọi là lỗi tư duy nhị phân. Một cái niềm tin ngây thơ mà anh em kỹ thuật tụi mình hay mang từ hồi đại học ra, đó là mình cứ làm thật tốt đi, hữu xạ tự nhiên hương, người ta tự khắc sẽ nhìn nhận. Vâng, một sự nhầm lẫn tai hại. Trong cái thế giới dòng lệnh của anh em mình, mọi thứ nó rõ ràng lắm, rành mạch nhị phân luôn. Cốt chạy là chạy, lỗi là lỗi, đúng sai chứng minh bằng log, bằng số liệu, chẳng cần giải thích rông dài. Nhưng tổ chức con người thì no. Họ không phải là một cái compiler, họ vận hành dựa trên cảm xúc, trên những câu chuyện và dựa trên những ấn tượng đập vào mắt họ hàng ngày. Anh em fix được 100 con bug, chẳng ai nhớ đâu. Nhưng câu chuyện của ai được lan tỏa nhiều nhất, xuất hiện đúng lúc nhất, người đó thắng. Chính vì cái tư duy hữu xạ tự nhiên hương đó mà anh em đang lãng phí một công cụ cực kỳ quyền lực ở văn phòng. Đó là cần tái định nghĩa lại ngay cái buổi one-on-one với sếp. Không gian đối thoại chiến lược này đang bị dùng sai cách trầm trọng. Đa số anh em ngại nói về mình, sợ mang tiếng khoe khoang, nên cứ biến buổi đó thành buổi báo cáo 15 phút. Vô ngồi đọc 10 cái task, hỏi sếp có dặn dò gì không, dạ vâng rồi đi ra. Anh em tưởng thế là chuyên nghiệp à? Không, đó là đang tự ném cơ hội của mình qua cửa sổ đấy. Phải định nghĩa lại một cách rõ ràng thế này, buổi one on one chính là tài sản quý giá nhất của anh em.
Nó là cơ hội hiếm hoi nhất để đối thoại chiến lược song phẳng với cái người đang cầm trịch sự nghiệp của mình. Việc anh em chọn cách im lặng rụt rè trong cái không gian này thực chất không phải là khiêm tốn đâu, mà là anh em đang tự tước đi cách quyền lợi được phát triển của chính bản thân mình. Hậu quả của cái việc chỉ vô báo cáo task vụn vặt là gì? Là sếp sẽ dán ngay cho anh em một cái nhán: đây là một người thợ code chăm chỉ. Và chỉ dừng ở đó thôi. Họ hoàn toàn không biết tham vọng của anh em là gì, không biết mục tiêu 2 năm tới anh em muốn lên tech lead hay senior. Thế thì lúc vào phòng họp kín, dù anh em có giỏi bằng giời, sếp cũng lấy đâu ra đạn để bảo vệ anh em trước hội đồng. Lỗi này không phải của sếp nha, lỗi là do anh em đã không cung cấp đủ chất liệu cho họ. Đến đây chắc nhiều anh em bắt đầu toát mồ hôi, kiểu rào cản tâm lý lớn quá, giờ lật ngược tình thế kiểu gì? Đừng lo, tin vui cho anh em là những cú nhảy vọt trong sự nghiệp không cần phải đi kèm với mấy lời tuyên bố đao to búa lớn. Không cần phải hùng hổ xông vào phòng sếp đập bàn đòi tăng lương đâu. Anh em chỉ cần thay đổi từ một câu hỏi rất nhỏ thôi. Đây, câu thần chú đây, ghi nhớ thật kỹ nhá. Sếp thấy em cần thay đổi điều gì ở hiện tại để sẵn sàng gánh vác những trọng trách lớn hơn của team trong tương lai. Đó, lựa một ngày đẹp trời, ngồi xuống, nhìn thẳng mắt sếp với vẻ mặt thật cầu thị và hỏi đúng câu này cho mình. Về mặt chữ nghĩa, nghe thì nhẹ nhàng, nhưng tin mình đi, nó là cái chìa khóa vạn năng đấy. Nó lập tức bẻ lái cuộc trò chuyện sang hướng chiến lược, về tương lai, về sự phát triển. Thử hỏi, nếu anh em không chủ động mở lời, thì bao giờ cuộc trò chuyện này mới diễn ra? Có thể là không bao giờ. Nên là mình không muốn vứt cho anh em một cái checklist khô khan để làm theo như một cái máy đâu. Cái mình muốn là sau bài phân tích này, anh em hãy tự ngồi lại 1 phút, thành thật với bản thân và trả lời câu hỏi: trong suốt 1 tháng qua, có bao nhiêu % mồ hôi nước mắt của anh em được sếp thực sự nhìn thấy, thấu hiểu và đủ tự hào để đem đi kể với người khác? Đừng có mang mấy cái báo cáo tự động ngày thứ 6 ra đếm nha. Nếu trong đầu anh em bây giờ chỉ là một cục mơ hồ thì nhớ cho kỹ, không phải do anh em dở mà là do anh em đang chơi một trò chơi chưa nắm rõ luật. Thế thôi. Và cái luật chơi phũ phàng bực nhất ở chốn văn phòng mà chúng ta phải khắc cốt ghi tâm, đó là giá trị ẩn mình là giá trị không tồn tại. Chấm hết. Anh em làm ra một tính năng hoàn hảo đến mức không có một cái bug nào, nhưng nó nằm im trong bóng tối không ai nhắc tới, thì có như nó chưa từng xảy ra. Ở cái thời đại công sở chạy với tốc độ ánh sáng này, chẳng có ai đủ rảnh rỗi hay tốt bụng đi cầm đèn pin soi tìm những viên ngọc ẩn mình như anh em đâu. Vậy nên chốt lại bằng một câu cuối thôi, công việc của anh em có đang tàng hình không? Nghe xong chuyện của A và B, anh em có thấy nhột nhột, có thấy cái bóng của mình trong đó không? Cảm giác cày ngày cày đêm, nhưng cuối cùng mình cứ như một bóng ma trong công ty vậy. Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận nhé. Mình hứa sẽ đọc từng cái một để hiểu rõ hơn nỗi lòng của mọi người. Nếu bài chia sẻ này đánh trúng cái chỗ ngứa của anh em thì tiếc gì một nút chia sẻ cho những đồng đội đang thực sự cần nó, đúng không? Cảm ơn anh em đã ngồi lại với mình đến phút này. Chào mọi người và hẹn gặp lại trong những buổi trò chuyện tiếp theo.